Hi, xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn đã trở lại với kênh của mình. Hôm nay mình sẽ báo tin buồn cho các bạn là mình sẽ không làm về game nữa mà sẽ làm về slime thôi. Hu hu hu. Và play vlog thôi chứ mình không làm từ slime nữa. Hu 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 hu. Ok, đây là đây là cái slime mà mình chuẩn bị làm đây. Không biết tại sao cái máy quay của mình nó tự tắt đèn flash luôn rồi. Như vậy chắc là không sao. Ok, chúng ta bắt đầu làm cloud slime, cloud cream và những màu đặc biệt thôi. Ok, mình đã chuẩn bị nguyên liệu hết rồi, màu, đất sét và những cái điều cần thiết. Ok, bây giờ mình sẽ bắt đầu làm để mình coi lại coi. Đúng rồi, mình chọn đúng màu rồi. Đầu tiên thì mình nghĩ là mình sẽ chia thành một cục nè. Ở đây có mấy màu ta? 1, 2, 3, 4, 5, 6 màu. Một cục nè. Dính rồi. 2 cục. Sao dính hoài gì? Sao mấy má dính hoài gì mấy má? 2 cục nha. Vì cái này nó khá là dính. 3 cục nè. 4 cục, 5 cục. Các bạn không nhất thiết phải làm vàng hoặc là màu tím thôi, không làm màu tím đâu, nên là 5 cục thôi đủ rồi. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu thôi. Ok, thì mình nghĩ là cũng không cần nhiều màu lắm nên là mình dùng có 4 cục thôi. Ok, cục đầu tiên thì mình sẽ cho là màu xanh nhé. Xanh thì mình lấy xanh bạc hà thôi chứ mình không lấy xanh đậm đâu. Mau lại thành xanh bạc hà là đúng mà xanh được bạc hà đi mà. Trời ơi sao không đúng xanh bạc hà vậy nè. Quên. Phải phối màu. Mình quên. Sorry, I'm sorry. Trộn lên. Nheo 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 như giặt quần áo. Nheo tiếp đi nào. Vẫn chưa thành màu. Sao mà nó nhây dữ vậy? Nheo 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 như giặt quần áo. Nhào chắc lên chuột. Chắc lên chuột luôn quá. Trời ơi, ok, nó đã thành màu rồi. Khi đã thành màu thì bên đây những cái cục slime mà mình chia bên đây nó đã dính. Ok, nó thành màu rồi. Ok, cái cục này thì mình sẽ làm Burberry slime. Đất sét đời xưa nha mấy bé. Ok, fine. Ok, bây giờ mình sẽ trộn nó lên nhé. Trời ơi, nó chuẩn bị dính nữa. Ok, bây giờ mình sẽ trộn lên. Đất sét đây xô nha mấy chế. Dạ. Trời ơi, làm dính mà còn trộn đất sét vô là nó dính thêm đó mấy mé. Chết rồi, hồi nãy đất sét nó có hơi bị khô, mình bỏ vô rồi nó bị vón cục luôn. Mình mong là cái này nó sẽ fluffy và nó sẽ kiểu như là nó sẽ lớn lên. Càng chơi thì mình nghĩ là nó sẽ lớn lên nha. Ok, xong một lớp slime rồi, rất là nhanh đúng không? Slime thứ hai mình sẽ làm màu này đi. 1,
One giọt nha. Chết rồi, mình quên cho mùi. Chết rồi, quên cho mùi rồi. Mình còn sắp hết pin rồi. Mình sẽ cho mùi bạc hà vào. Trời ơi, quên cho luôn. Phọt cái là ra liền luôn. Một cục bạc hà, một mùi bạc hà. Dù các bạn có không đi thì các bạn cũng có thể đặt hàng online mình nha. Hãy lên trang này và đặt hàng nha. Đặt hàng ngay trên YouTube luôn nha. Mình sẽ giao cho các bạn và Messenger của mình thì mình sẽ nói sau. Cái màu hồng á, thì mình sẽ làm cloud cream. Và sẵn tiện đây mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách để làm cloud cream luôn. Cloud cream không cần đất sét giống nha. Thì cloud cream mà anh trà xanh anh chỉ á, là phải cần có đất sét. Còn cloud cream của mình là không cần tới đất sét luôn. Trời ơi, sao mình cứ bị đụng cái chỗ quay hoài nè. Các bạn thấy nó có giống cloud cream chưa? Hình như là chưa đúng không? Cloud cream nó mềm hơn. Mình có một thố tuyết ở ngoài kia kìa, mình không có lấy vô đâu, nó che mất cái màn hình. Thố tuyết nó bự lắm, nó bự lắm. Rồi, giống cloud cream rồi đó. Mong là nó không dính lại với mấy cái kia ha. Ok, mong nó không dính lại với mọi người. Cục này thì mình sẽ làm màu xanh dương nhé. Xin lỗi các bạn, cục màu xanh dương nó hơi tèm nhem luôn. Mình sẽ làm cái màu cho nó đậm lên, cho nó đẹp. Mình rất là thích màu xanh dương, mà sao nó ra màu xanh biển vậy nè. Thôi. À không, mình rất thích màu xanh biển mà sao nó ra màu xanh dương vậy nè. À, trong máy là màu xanh biển chứ ở ngoài là màu xanh dương đó các bạn. Mình quên nói. Cái màu này thì mình sẽ làm class slime nha. Đó, class slime dùng rất là nhiều tuyết luôn. Nên là mình sẽ dò rất lâu để có thể thành class slime. Mình đã làm xong cloud slime và pha tới màu vàng luôn rồi. Vì mình để cái máy quay nó bị hết pin nhưng mà mình vẫn chưa trộn lại hên đó. Ok, bây giờ thì mình sẽ bắt đầu qua màu vàng thôi. Đây, màu vàng đây. Màu vàng thì mình không biết để làm gì luôn. Trời ơi. Dính hết cả vào tay rồi. Ok, bây giờ là tiếp một cho mùi. Mình chưa có cho mùi. Mình bị ngu hay sao chứ cho mùi. Cho cái này thì mình sẽ cho một kẹo nha. Mùi kẹo này là mùi kẹo ở shop mình nha. Các bạn thích thì các bạn hãy order ở dưới phần comment nhé. Có giá là 8.000 một chai nha. Nhưng mà mình không có bán mùi đâu. Mình chỉ báo cái giá thôi, mình chỉ chia ra thôi.
Còn Tom thì các bạn phải đặt nha. Các bạn muốn có Tom con khỉ không? Các bạn muốn Tom con khỉ thì mình sẽ đi nhập về xong rồi cho các bạn mua cho các bán cho các bạn chứ không phải cho các bạn đâu, nghĩ sao mà cho vậy. Ok. Đó. Giờ cho một tí sốt nhé. Oh my god, I don't like it. I don't like it. I don't like it. I don't like it. Trời ơi. Trời ơi. Tôi lợi dụng bỏ hạt sốt vô để làm cái gì vậy? Trời ơi. Ok. Bây giờ mình sẽ lăn nhé. Thứ hai là cái đề. Ok. Thứ B là cái đề. Dính tay tùm lum la không nói gì này. Thứ 4 là class slime. Ra thích class slime, thích class slime. Số 1 thế giới, số 1 thế giới. Ok. Ok, mình rất là sợ dính. Slime trộn không ra. Đó. Trời ơi, đầy luôn. Đầy luôn mấy má. Trời ơi, đầy luôn mấy má ơi. Trời ơi, mấy má ơi, con vui quá mấy má. Ở trên thì mình sẽ trang trí bằng một cái cái basic slime. Ở trên thì mình sẽ trang trí bằng một cái basic slime nhé. Hộp bự như thế này thì các bạn tới sự kiện có giá là 30 nha, chứ không phải là 40 mấy, 50.000 đâu. Chỗ mình bán rẻ nhất rồi đó. À, nè. Nhưng mình bị ngu hay sao ta, lâu quá không mấy làm cái bị ngu. Ok, mời các bạn tới để mua cái hộp slime huyền thoại này. Xấu quá, trời ơi, xấu quá. Xấu banh lòng chợ, xấu bợ lòng canh luôn. Còn cái này xử lý sao đây trời? Ai vô hốt giùm tôi đi mà.